ngọt hết chứ bộ. Sung của người ta mà chứ sung mình thôi. Nếu nó không làm sung mình Ngọt hơn của thằng Sinco hậu. Thằng Sinco nó vẫn mỗi lần vô quá cho cực khổ. Bỏ vậy. Đó là muốn vô được là phải dũa rồi mài rồi làm tứ lương bên mới vô được. Còn này á xét xiết gì thì nó vô nó nhai hết. sao chương trình nó không chạy ta? Chạy chứ. Tại giờ mình nó ngắn mà nó trả liền lại nè. Phải mày dừng mày bớt xuống nè. Mày bớt này lại nè Thăng ơi. Bớt rồi đó. Bớt nữa đi, nó còn Ông nó chạy ổn mà. ổn rồi phải không? Ừ, giờ nó ngắn như vậy mà.